Gió bắt đầu gào thét trên mái nhà lá. Mưa trút xuống hết nỗi buồn của bầu trời. Miền Trung quê tôi nên con người quen với nắng gió. Nhưng mỗi mùa bão đến và không ai quen được với mất mát. Nước dâng lên từng chút rồi từng chút, tuôn theo ruộng đồng, con đường làng và cả những giấc mơ còn dang dở. Phú Yên quê tôi, trong những ngày bão lũ ấy, chỉ còn lại tiếng gió, tiếng mưa và những mái nhà trên vênh giữa dòng nước. Nhưng cũng chính từ nơi đó, dưới một mái nhà lá đơn sơ, một hành trình bắt đầu. Hành trình render lại cuộc đời từ những điều nhỏ bé nhất. Bạn biết không, có những ngày ở phố, tôi thấy mình giống như một khung hình bị cháy sáng. Mọi thứ cứ rực rỡ, dồn dập, nhưng bên trong thì trống rỗng. Có những tuần mà số ngày tôi ở bệnh viện còn nhiều hơn số ngày tôi được ở nhà. Những hành lang trắng toát, mùi thuốc sát trùng nồng nặc và những tiếng thở dài của chính mình trong đêm. Khi cơ thở thành công, mọi hào quang hay là tiền bạc còn trở nên vô nghĩa. Lúc đó tôi chỉ ước mình có thể hít một hơi thật sâu mà không thấy lồng ngực của mình bị thét lại. 4 năm làm nghề quay phim, tôi bắt trọn niềm vui của thiên hạ, dựng lên những giấc mơ cho người khác qua màn hình sắc nét, nhưng lại quên mất việc nhìn vào đôi mắt của chính mình trong gương. Sức khỏe lên tiếng, hay thật ra là tâm hồn tôi đang mệt nhòi. Tôi chọn rời đi, không phải trốn chạy mà là tìm một nơi để render lại cuộc đời mình. Và tôi dừng chân ở đây, dưới mái nhà lá này. Trước mặt là cánh đồng lúa và xa kia là ngọn núi vẫn lặng lẽ đứng đó như đang đợi tôi từ rất lâu rồi. Những ngày đầu về quê, thú thật là tôi sợ cái sự im lặng đến mức nghe rõ cả tiếng một nghiến vào vạch tre. Nhưng rồi tôi nhận ra đó không phải là sự im lặng, đó là hơi thở của đất đai. Bạn đã bao giờ đi thư chân trần trên đất sau một cơn mưa chưa? Nó mát lạnh, thô ráp nhưng lại làm mình thấy vẫn đến lạ kỳ. Ở đây
Tôi lại trở thành thủ lĩnh của lũ trẻ trong xóm. Tôi bày cho chúng chơi những trò chơi mà thời của tôi gọi là cả bầu trời tuổi thơ. Nhìn chúng cười, tôi thấy mình như được tiếp thêm một năng lượng thuần khiết nhất, thứ mà thuốc chẳng bao giờ mang lại được. Hóa ra hạnh phúc không phải là sở hữu những thứ đắt tiền, mà là thấy mình vẫn còn đủ sức để mang lại tiếng cười cho một ai đó, dù là nhỏ bé nhất. Ở đây tôi bắt đầu học lại cách quan sát. Một con sâu bò trên lá lúa cũng có cái cách thính riêng của nó. Một giọt sương sớm đọng trên mái lá cũng mang cả một dải màu cinematic mà chẳng có phần mềm nào giả lập được. Tôi nhận ra thiên nhiên mới chính là đạo diễn tài ba nhất, còn tôi chỉ là một gã học trò đang tập tành ghi chép lại những điều nhỏ bé nhất. Nhiều người hỏi tôi về quê rồi lấy gì mà sống. Tôi vẫn là một editor online thôi, nhưng góc làm việc của tôi bây giờ không còn là 4 bức tường bê tông nữa. Tôi để laptop bên hiên nhà lạ, ánh sáng xanh của màn hình hồ vào ánh nến vàng thanh, tiếng quạt tán nhật chạy đua với tiếng chim sẻ trên mái nhà. Làm nghề cái ghép, tôi nghiệm ra một điều: đời người cũng giống như một bản dẫn thô. Có những đoạn ta tưởng chừng là quan trọng, nhưng nếu không can đảm cắt bỏ, bộ phim sẽ chẳng bao giờ có được điểm nhấn. Tôi đã cắt bỏ những đêm thức trắng chạy deadline, cắt bỏ những xã giao mệt mỏi để giữ lại khung hình đắt giá nhất cho mình. Một buổi sáng bình yên với tách trà và một ngọn núi cao để cân nhắc mình rằng muốn nhìn xa, tâm phải tĩnh. Khi hoàng hôn buông xuống, căn nhà lá của tôi lại bừng lên ánh đèn vàng. Nó nhỏ thôi, nhưng đủ ánh để che chở cho một tâm hồn đang hồi sinh. Tôi không biết hành trình này sẽ đưa mình đi bao xa, nhưng ít nhất lúc này tôi thấy mình đang sống, thật sự sống, chứ không phải tồn tại qua những ảnh pixel. Cảm ơn bạn đã ghé chơi với căn nhà lá của tôi. Nếu bạn cũng đang thấy mệt, hãy thử dừng lại một chút, hít một hơi thật sâu. Biết đâu ngọn núi của riêng bạn cũng đang đứng đó đợi bạn về thì sao.